Này các thiện nam tín nữ, các con đi ngàn dặm để chiêm bái xá lợi của Như Lai. Nhưng điều đáng quý không nằm ở chặng đường bên ngoài, mà là con đường quay về chính mình. Xá lợi là phần tinh túy của chánh hạnh, là chung tích của một đồi tỉnh thức, là ánh sáng của giới, định, tuệ kết tinh, để nhắc các con đừng chi lễ bái bằng thân, mà hãy chiêm nghiệm bằng tâm. Mỗi lần các con cúi đầu trước xá lợi, hãy tự hỏi: trong thân ta có tịnh không? Trong tâm có sáng không? Có từ bi không? Có buông xả không? Như Lai đã đi qua sinh tử để chỉ đường. Các con hãy bước bằng giới đức và tâm giác ngộ. Vì xá lợi chân thật là khi tâm con không còn dao động bởi tham, sân, si. Chiêm bái xá lợi là khởi đầu của một hành trình trở về nơi con đã là Phật. Phật là trăng sao, Phật là con đường, Phật là thiên liêng, Phật là đời con, Phật là tất cả. Nam mô Bổn Sư Mâu Ni Phật.